Guys, nandito kami ngayon sa Kapitolyo, dito sa Laoag City mga kabigote, para sa meeting ni Mayor Kaygob. Ayan, habang naghihintay po ako dito mga kabigote sa sasakyan, sibibidyo ko muna tong natin, Kapitolyo mga kabigote. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang Kapitolyo dito sa Laoag City mga kabigote. Trải qua gió sương phong ba bụi trần, hay vứt lại sau những năm tháng mệt nhoài. Cứ vui tươi cười hoài, đời giống như bức tranh thêm màu sắc tươi. Đoạn đường kia phủ lắm trong lời gió xưa phủ